Xin hãy nghe đây như những lời sau cuối của một kẻ trót mang số phận dấu tâm. Vì trót nợ dấu phải nhớ tơ lòng, người ta sinh ra có tạo bao vật chất, còn tôi chỉ tạo cho mình một chút hư danh. Cái tên của tôi rồi người đời cũng sẽ lãng quên, khi một ngày kia đã tàn hơi khuất bóng. Đời người nghệ sĩ như diễn tuồng trên sân khấu, khi canh màn nhung đã khép lại thật rồi.